Chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một chiếc Gippo Hoa Ven Ý. Con này new nha. New 595 nha mấy bạn. Dòng van này cũng rất được anh em sưu tầm. Van này không hiếm, nhưng mà hiếm cái là nó mới, hàng mới rất là hiếm. Con này phun bóc nha. Ruột 95 luôn nha mấy bạn. Dòng van rất là được anh em sưu tầm nha. Nay mà kiếm con hàng mới van hơi bị hiếm, giá hơi bị cao, tại vì rất là được anh em sưu tầm. Mà mấy bạn kết thì để inbox lại cho mình nha, để dưới bình luận, hoặc là inbox qua Lê Thanh Hai Tài Facebook, mình sẽ chủ động liên lạc lại. Còn anh em cần những mặt hàng như thế nào thì nói, mình sẽ lên mặt hàng đó cho anh em. Rồi, chào tạm biệt mọi người nha. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ giùm mình nha. Bye bye.